Remarks. We begin with the President of the Republic of Indonesia, His Excellency Mr. Joko Widodo. Yang mulia Presiden Nguyen Xuan Phuc dan delegasi, pertama-tama saya ingin mengucapkan selamat datang di Indonesia dan merupakan sebuah kehormatan dapat menerima Presiden Phuc di Istana Bogor pada hari ini. Vietnam merupakan mitra strategis Indonesia sejak tahun 2013 dan pada pertemuan tadi kita telah membahas berbagai peningkatan kemitraan strategis baik secara bilateral maupun kawasan. Dalam konteks kerjasama bilateral beberapa hal telah dibahas. Yang pertama, upaya peningkatan perdagangan kedua negara. Target perdagangan 10 miliar US dollar pada tahun 2023 telah tercapai di tahun 2021 dengan angka 11,06 miliar US dollar. Dan dalam 5 tahun terakhir terdapat peningkatan perdagangan sebesar 9,77%. Untuk itu kita sepakat menetapkan target baru perdagangan bilateral sebesar 15 miliar US dollar pada tahun 2028. Indonesia meminta perhatian terhadap masih terhambatnya produk pertanian dan buah-buahan Indonesia untuk masuk ke pasar Vietnam. Yang kedua, perlunya perlindungan investasi Indonesia di Vietnam. Saya mengapresiasi kepercayaan pemerintah Vietnam kepada perusahaan Indonesia yang berinvestasi di Vietnam. Akumulasi investasi Indonesia di Vietnam mencapai lebih dari 600 juta US dollar dalam 101 proyek. Saya mengharapkan penyelesaian beberapa isu yang dialami investor Indonesia yang akan mendorong investasi baru di masa mendatang. Yang ketiga, penguatan kerjasama di bidang energi bersih dan energi baru terbarukan. Saya menyambut baik penandatanganan MOU kerjasama energi dan sumber daya mineral. Hal ini dapat mendorong pengembangan pembangkit listrik tenaga matahari, tenaga hidrogen, dan smart grid. Saya juga menyambut baik rencana kolaborasi Vietnam dengan perusahaan BUMN dan perusahaan-perusahaan di Indonesia seperti PT BTM dan PT Wima untuk pemasaran motor listrik gesit di Vietnam. Indonesia Battery Corporation IBC untuk investasi pada pembuatan baterai EV dan PT Inka untuk pembelian komponen bis listrik. Yang keempat, peningkatan konektivitas kedua negara. Kita harus segera mengembalikan arus lalu lintas barang dan wisatawan seperti masa pra-pandemi. Rute penerbangan langsung antar pusat bisnis dan pariwisata kedua negara harus direvitalisasi. Maskapai dari kedua negara diharapkan dapat memfinalisasi rencana rute penerbangan baru dari Da Nang ke Denpasar dan Ho Chi Minh, Jakarta, maupun penambahan rute penerbangan Jakarta Ho Chi Minh City. Yang kelima, perundingan zona ekonomi eksklusif Republik Indonesia dan Vietnam. Setelah melakukan perundingan intensif selama 12 tahun, Indonesia dan Vietnam akhirnya dapat menyelesaikan perundingan mengenai garis batas ZEE kedua negara berdasarkan UNCLOS 1982. Dan hari ini kita berhasil menyepakati 3 MOU yaitu mengenai kerjasama energi dan sumber daya mineral, kerjasama penanggulangan terorisme, kerjasama pemberantasan perdagangan ilegal narkotika. Dan saya berharap kerjasama perikanan dan pemberantasan EU fishing dapat diperkuat melalui percepatan finalisasi MOU kerjasama kelautan dan perikanan. Dalam pertemuan telah pula dibahas beberapa isu kawasan, prioritas keketuaan Indonesia di ASEAN tahun 2023 akan menekankan peran sentral ASEAN dalam menjaga stabilitas dan perdamaian kawasan, dan peran sentral ASEAN untuk menjadikan Asia Tenggara sebagai pusat
pertumbuhan ekonomi. Saya menghargai dukungan Vietnam terhadap keketuaan Indonesia di ASEAN dan selanjutnya saya mengundang Presiden Phuc untuk menyampaikan pernyataannya. Saya persilahkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cảm ơn Tổng thống. Thưa Ngài Joko Widodo, Tổng thống nước Cộng hòa Indonesia, thưa tất cả quý vị và các bạn thân mến. Tôi cảm ơn Ngài Tổng thống, Chính phủ và nhân dân hai nước vạn đảo tươi đẹp đã dành cho chúng tôi sự đón tiếp trọng thị, thắm tình hữu nghị ngay từ khi đặt chân đến thủ đô Jakarta. Nhân dịp này, tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc về những thiệt hại nặng nề về người và của do trận động đất tại Tây Java gây ra ngày 21 tháng 11 năm 2022. Tôi và Ngài Tổng thống vừa có cuộc hội đàm thành công trên tinh thần cởi mở, thân tình, tin cậy và hiểu biết lẫn nhau và đã đạt được nhiều kết quả thực chất và toàn diện về hợp tác song phương và các vấn đề quốc tế mà hai bên chúng ta cùng quan tâm. Tôi hoàn toàn nhất trí với phát biểu của Ngài Tổng thống về quan hệ đối tác chiến lược tốt đẹp Việt Nam-Indonesia. Vượt qua nhiều thách thức, chúng ta đã trở thành những đối tác rất quan trọng của nhau. Tin cậy chính trị không ngừng được củng cố, hợp tác kinh tế ngày càng phát triển mạnh mẽ. Indonesia là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam trong ASEAN với kim ngạch 11 tháng đã đạt gần 13 tỷ đô la, vượt so với cả năm 21. Hợp tác trên các lĩnh vực quan trọng khác như quốc phòng, an ninh, hợp tác biển đi vào chiều sâu, hợp tác năng lượng, du lịch, văn hóa, giao thông vận tải, giáo dục và giao lưu nhân dân đang mở rộng, phát triển rất tốt đẹp. Việt Nam và Indonesia sẽ kỷ niệm 10 năm đối tác chiến lược vào năm 2023, mở ra trang hợp tác mới. Hai bên đã nhất trí về một số định hướng rất lớn sau đây. Thứ nhất là tăng cường trao đổi các chuyến thăm cấp cao và các cấp, triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác, ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương. Thứ hai là thực hiện hiệu quả các thỏa thuận hợp tác đã ký kết, xây dựng chương trình hành động, triển khai quan hệ đối tác chiến lược 2024-2028 một cách đầy đủ, toàn diện và cụ thể. Thứ ba là phấn đấu kim ngạch thương mại tăng vững chắc, đặt mục tiêu trên 15 tỷ đô la và cao hơn vào trước năm 2028 theo hướng cân bằng và bền vững hơn, đồng thời tạo thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước đa dạng hóa các lĩnh vực đầu tư và phát triển kinh tế số, chuyển đổi số, kinh tế xanh, năng lượng tái tạo, du lịch, dịch vụ và tăng cường các chuyến bay. Thứ tư là tăng cường hợp tác về quốc phòng, an ninh, hợp tác biển, tăng cường kết nối giao lưu nhân dân giữa các địa phương và các doanh nghiệp. Nhân dịp này, chúng tôi đã trao đổi về những phương hướng lớn nhằm tăng cường phối hợp giữa hai nước tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, đặc biệt là trong khuôn khổ ASEAN và Liên Hiệp Quốc, đồng thời chia sẻ quan điểm về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm, trong đó có Biển Đông. Việt Nam chúc mừng Indonesia đã hoàn thành xuất sắc vai trò Chủ tịch G20 2022 và cam kết ủng hộ mạnh mẽ Indonesia đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN 2023. Việt Nam ủng hộ năm Chủ tịch ASEAN năm 2023 của Indo với chủ đề ASEAN tầm vóc, tâm điểm của sự tăng trưởng. Tôi và Ngài Tổng thống nhất trí phối hợp thúc đẩy một ASEAN đoàn kết tự cường và phát huy vai trò trung tâm, duy trì lập trường chung của ASEAN về Biển Đông, bảo đảm hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông trên cơ sở luật pháp quốc tế và UNCLOS 1982. Nhân chuyến thăm này, tôi và Ngài Tổng thống vui mừng chứng kiến nhiều văn kiện được hợp tác ký kết giúp tạo xung lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam-Indonesia vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới. Như Ngài Tổng thống đã nêu, đặc biệt hai bên chúng tôi đã kết thúc đàm phán phân định vùng đặc quyền kinh tế EEZ trên cơ sở luật pháp quốc tế UNCLOS 1982. Thưa Ngài Tổng thống Widodo, thưa quý vị, một lần nữa tôi xin được thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam cảm ơn Ngài Tổng thống và người dân Indonesia về sự đón tiếp nồng hậu và những tình cảm tốt đẹp, ấm tình anh em thân thiết.
Tôi rất mong sớm được đón ngài Tổng thống Joko Widodo và phu nhân sớm thăm Việt Nam. Xin trân trọng cảm ơn. We had concluded the joint press statement.